Đế chế Mông Cổ là một trong những đế chế vĩ đại và rộng lớn nhất trong lịch sử nhân loại, với lãnh thổ trải dài từ Đông Á đến Đông Âu, từ Siberia xuống tận Trung Đông. Nó không chỉ là biểu tượng của sự chinh phục tàn bạo mà còn là một minh chứng cho khả năng tổ chức, chiến lược quân sự xuất sắc và tầm nhìn xa trông rộng của người Mông Cổ. Vào cuối thế kỷ 12, người Mông Cổ chỉ là một nhóm các bộ tộc du mục sống rải rác trên thảo nguyên Trung Á, thường xuyên tranh giành tài nguyên và quyền lực. Tuy nhiên, mọi thứ đã thay đổi khi Temujin, người sau này được biết đến với cái tên Thành Cát Tư Hãn, xuất hiện. Với tài năng lãnh đạo, khả năng đoàn kết các bộ tộc và sự khát khao chinh phục, ông đã biến người Mông Cổ từ một cộng đồng nhỏ bé thành một lực lượng đáng gờm. Năm 1206, Thành Cát Tư Hãn được các bộ tộc Mông Cổ tôn lên làm Đại Hãn, đánh dấu sự ra đời của đế chế Mông Cổ. Từ đó, ông bắt đầu mở rộng lãnh thổ, áp dụng các chiến thuật quân sự độc đáo và sáng tạo, giúp quân Mông Cổ chiến thắng các kẻ thù lớn mạnh hơn nhiều lần. Một trong những yếu tố quyết định thành công của người Mông Cổ là kỹ năng cưỡi ngựa điêu luyện và nghệ thuật chiến tranh cơ động, cho phép họ nhanh chóng bao vây và tiêu diệt kẻ địch. Dưới thời Thành Cát Tư Hãn, đế chế Mông Cổ liên tục mở rộng lãnh thổ. Từ các bộ tộc du mục khác ở Trung Á, quân đội Mông Cổ tiến đánh nhà Kim ở miền Bắc Trung Quốc, lật đổ đế chế Warem ở Trung Á và tiến sâu vào vùng Ba Tư. Quân đội Mông Cổ được tổ chức chặt chẽ theo hệ thống thập phân, với các đơn vị 10, 100, 1000 và 10.000 binh sĩ, mỗi cấp bậc đều có người lãnh đạo rõ ràng. Họ sử dụng chiến thuật đánh nhanh rút gọn, lừa địch vào bẫy và tận dụng tối đa tâm lý sợ hãi của kẻ thù. Khi Thành Cát Tư Hãn qua đời năm 1227, các con cháu của ông tiếp tục sứ mệnh mở rộng đế chế. Dưới thời Oa Khoát Đài, Quý Do và Mông Kha, người Mông Cổ xâm lược Triều Tiên, Trung Quốc, Nga và Đông Âu đồng thời đẩy mạnh chiến dịch ở Trung Đông. Đỉnh cao của sự mở rộng là dưới thời Hốt Tất Liệt, cháu nội của Thành Cát Tư Hãn, người đã thành lập triều đại nhà Nguyên ở Trung Quốc vào năm 1271. Mặc dù nổi tiếng với sự tàn bạo trong chiến tranh, người Mông Cổ lại là những nhà quản lý tài ba. Sau khi chinh phục, họ thường giữ lại các quan chức địa phương để duy trì trật tự, đồng thời áp dụng chính sách tôn trọng tôn giáo và văn hóa của các dân tộc bị chinh phục. Điều này giúp đế chế duy trì sự ổn định và khuyến khích giao thương giữa các khu vực. Con đường tơ lụa, từng bị gián đoạn bởi các cuộc chiến tranh trước đây, được khôi phục và bảo vệ dưới sự kiểm soát của người Mông Cổ. Giao thương quốc tế phát triển mạnh mẽ, kết nối các nền văn hóa từ Đông sang Tây. Các phát minh, ý tưởng và hàng hóa như thuốc, súng, giấy và la bàn đã lan truyền từ Trung Quốc đến châu Âu qua sự trung gian của đế chế này. Ngoài ra, người Mông Cổ cũng khuyến khích sự phát triển của khoa học và nghệ thuật. Họ bảo trợ các học giả, nhà thiên văn học và nhà thám hiểm, tạo điều kiện cho sự trao đổi tri thức và kỹ thuật. Mặc dù đế chế đạt đến đỉnh cao quyền lực và lãnh thổ vào thế kỷ 13, nó cũng bắt đầu bộc lộ những yếu điểm. Sự sụp đổ của đế chế Mông Cổ chủ yếu đến từ hai nguyên nhân chính: sự mâu thuẫn nội bộ và áp lực từ bên ngoài. Sau cái chết của Hốt Tất Liệt, các hậu duệ của Thành Cát Tư Hãn tranh giành quyền lực, dẫn đến sự chia rẽ đế chế thành 4 Khan quốc: Khan quốc Kim Chướng ở Nga, Khan quốc Sát Hợp Đài ở Trung Á, Yêu Khanet ở Ba Tư và triều đại nhà Nguyên ở Trung Quốc. Mỗi khu vực này dần phát triển độc lập và mất đi sự liên kết chặt chẽ. Ở Trung Quốc, nhà Nguyên phải đối mặt với sự chống đối từ các cuộc nổi dậy của người Hán, cuối cùng bị lật đổ bởi nhà Minh vào năm 1368. Tại Nga, Khan quốc Kim Chướng suy yếu trước sự trỗi dậy của các công quốc Nga. Tương tự, Yêu Khanet và Khan quốc Sát Hợp Đài cũng không thể duy trì sự ổn định trước áp lực từ các nước láng giềng. Mặc dù đế chế Mông Cổ không tồn tại lâu dài, nhưng những ảnh hưởng của nó vẫn còn rõ nét trong lịch sử nhân loại. Về mặt quân sự, chiến thuật của người Mông Cổ đã trở thành tài liệu tham khảo cho các nền văn minh sau này. Về mặt kinh tế và văn hóa, sự kiểm soát của họ đối với con đường tơ lụa đã thúc đẩy giao lưu văn hóa và thương mại toàn cầu, đặt nền móng cho các cuộc cách mạng kinh tế và kỹ thuật ở châu Âu sau này. Hơn nữa, đế chế Mông Cổ đã đặt ra những bài học sâu sắc về sự lãnh đạo, tổ chức và tầm nhìn chiến lược. Dù nổi tiếng với sự tàn bạo, Thành Cát Tư Hãn và hậu duệ của ông cũng được nhớ đến như những nhà lãnh đạo có tư duy vượt thời đại, biết cách kết nối các nền văn minh và khai thác tối đa nguồn lực của mình. Câu chuyện về đế chế Mông Cổ không chỉ là một biên niên sử về chiến tranh và chinh phục, mà còn là minh chứng cho sức mạnh, sự sáng tạo và cả những hạn chế của con người trong việc xây dựng và duy trì một đế chế toàn cầu. Vinh quang của người Mông Cổ đã qua đi, nhưng những bài học lịch sử của họ vẫn còn mãi mãi. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay thì các bạn có thể cho mình xin một like và để lại ý kiến của các bạn dưới phần bình luận. Và nhớ đăng ký kênh để theo dõi nhiều video hơn các bạn nhé.